lâu lòng tôi thầm thương chàng trai bên sông. Nhà anh gần ngay làng bên, cách mấy xóm nghèo. Ngày xưa thường qua nhà nhau nhảy múa tung tăng. Tình yêu trẻ con hồn nhiên ta không biết gì. Thời gian dần trôi thật nhanh thấm thoát thói đưa. Còn bao ngày xưa bình yên giống chơi tháng ngày. Giờ em càng lớn càng xinh mắt biết long lanh. Mẹ cha thường hay bảo em đem tôi lấy chồng. Ngày mai mình cưới nhau đi cho quê ta nức tiếng cười. Người đi đầu xóm cuối xóm rộn ràng đám cưới bên sông. Ngày mai mình cưới nhau đi ta bên nhau đến suốt đời. Mặc cho đời lắng sóng gió mình cùng nhau dắt tay qua. Ngày mai mình cưới nhau đi ta sinh thêm mấy nhóc tì. Một gia đình nhỏ ấm áp cần gì hạnh phúc đâu xa. Ngày mai mình cưới nhau đi ta yêu thương đến lúc già. Biển xanh dù có hoa đá thì tình ta chẳng phôi phai. Oh baby, mình cưới nhau đi, a lover. Tình ta chẳng thể nó phai mờ, vậy nên mình đâu cần phải chờ ế. Anh hôm nay có mặt ấm không đó? Thời tiết đã trở mùa, trời đã chớm đông đó. Ừ thì cưới em đi, mình là vợ chồng nhá. Để mùa xuân đến trái ngọt hoa lá đâm bông. Thời gian dần trôi thật nhanh, thấm thoát thói đưa. Còn đâu ngày xưa bình yên, giống chơi tháng ngày. Giờ em càng lớn càng xinh, mắt biết lòng. Mẹ cha thường hay bảo em đem tôi lấy chồng. Ngày mai mình cưới nhau đi cho quê ta nức tiếng cười. Người đi đầu xóm cuối xóm rộn ràng đám cưới bên sông. Ngày mai mình cưới nhau đi ta bên nhau đến suốt đời. Mặc cho đời lắm sóng gió mình cùng nhau dắt tay qua. Ngày mai mình cưới nhau đi ta sinh thêm mấy nhóc tì. Một gia đình nhỏ ấm áp cần gì hạnh phúc đâu xa. Ngày mai mình cưới nhau đi ta yêu thương đến lúc già. Biển xanh dù có hoa đá thì tình ta chẳng vội pha. Ngày mai mình cưới nhau đi ta sinh thêm mấy nhóc tì. Một gia đình nhỏ ấm áp cần gì hạnh phúc đâu xa. Ngày mai mình cưới nhau đi ta yêu thương đến lúc già. Biển xanh dù có hoa đá thì tình ta chẳng vội pha. Tỏ tình nãy giờ em không biết nói dối đâu nào. Em không đi sớm cũng chẳng bao giờ về khuya mà. Em không rượu chè không em bạn đến Tuesday. Mình mong sống lớn không hơn tình em đó nha. Em biết anh yêu thích trẻ em, vậy sao không kết hợp thử xem. 1, 2, 3, 4, 5 hay thêm nữa. Vậy ngày mai mình cưới đi anh ơi. Khi kiếm đâu cô tích trên đời, thật là điều may mắn nếu như có người cầm tay bước đi đến cuối con đường. Bao giờ thì sẽ tới? Dẫu anh không là chàng hoàng tử mà em đắm say, chỉ là gian đơn thôi như hình hài anh lúc này. Anh vẫn muốn quỳ gối trước nàng công chúa đêm nhớ đêm này. Điều anh muốn là luôn thấy em cười, chẳng cần phải lo lắng vì anh ở đây rồi. Để anh che chở em hết quãng đường ngày sau nhé. Ngày đầu tiên cùng nhau sống suốt đời, trước cầm tay mãi không rời. Và con tim cùng chung một nhịp khi ta có đôi. Điều anh mong thật ra chẳng xa xôi đâu, chỉ cần ta cùng nhau đến khi bạc đầu. Dù mai sau nhiều điều làm ta lo âu,
Yes I know, yes I know. Dẫu anh không là chàng hoàng tử mà em đang say, chỉ là gian đơn thôi như hình hài anh lúc này. Anh vẫn muốn quỳ gối trước nàng công chúa đẹp nhất đêm nay. Yêu rồi, và từ nay về sau sống chung trong một thế giới. Oh, oh, oh. Ngày đầu tiên cùng nhau sống suốt đời, cùng nhìn về phía trước cầm tay mãi không rời. Chúng
duyên trời dẫn lối đôi ta, hữu duyên hồng trần kiếp này. Hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm, đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh chẳng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh dẫn muôn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết quyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây. Đây là phong tục của người Việt Nam. Đây là cái ly rượu đầu tiên. Họ nhà trai đến họ nhà gái. Cái ly rượu là rượu xin phép cho họ nhà trai được vào đây để làm lễ đón dâu. Xin phép mọi người nha. Rồi. Chút xíu nè. Cũng hết chứ. Biết luôn. Chúng ta sẽ có bà vậy. Trong năm hạnh phúc. Lòng lành trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đây hai gia đình cũng như hai trẻ, sau một thời gian các cháu nó tìm hiểu và sự chấp thuận của hai gia đình đã chọn ngày lành tháng tốt. Ngày đẹp hôm nay là thời tiết rất là tốt, và trong cái bầu không khí của chúng ta gia đình nó ở trong một cái vị trí cũng rất là ấm cúng, hơi nóng một tí ạ. Thôi thế này, hôm nay là ngày vui, là cũng ngày của hai gia đình gặp mặt để kết hợp cho đôi trẻ thành vợ chồng. Và cái phong tục của người Việt Nam và người Hoa có gì nó hơi trục trặc hay là nó hơi là xin mọi người cùng thông cảm cho. Tại vì
cũng không thể nào mình học hỏi hết được. Có những gì thôi ông bà và tất cả chúng ta cùng chia sẻ vì niềm vui của đôi trẻ để chúng ta xí xóa cho nhau nha. Kính thưa quý họ nhà gái, hôm nay rất hân hạnh và hạnh phúc được sự chấp thuận của gia đình để chúng ta cùng ngồi lại đây để lo cho đôi trẻ. Bây giờ trước nhất thì cái ly rượu này xin mời mẹ của cô dâu ạ. Đây mời chị. Mẹ khi đợi mẹ câu đặt nắng lên hầu đứa chọn gì đó chị ạ. Mẹ của chú rể. Mẹ ước ao cái ly rượu này rất là lâu rồi mà hôm nay được nên tự xúc động quá. Rồi kế tiếp xin mẹ của cô dâu cho cháu dâu được xuất hiện tại đây. Rồi hai con cùng hôm nay là tại đây má trao con gái của má cho chàng rể. Mong hai con nắm chặt tay nhau hạnh phúc trăm năm hai má cũng vui. Cô kia má vợ là biết rồi. Thôi thì tất cả đây là tất cả là niềm vui thì chúng ta cứ thoải mái đi, đừng có nặng nề hay là có gì hết, chúng ta đến đây là lo hạnh phúc thôi. Họ nhà gái để chúng tôi trình những quả lễ mà hôm nay họ nhà trai đã chắc chiêu để mang đến xin cưới cô dâu, xin gia đình. Đây là những cái nghi lễ cũng là hình thức nhưng chứa đựng những cái tấm lòng chúng tôi rất nhiều. Xin có gì sai sót xin cũng bỏ thứ cho. Nó nói lên cái lương thực thôi. Mũm mĩm và tròn trịa thế này thì mong hạnh phúc của đôi trẻ cũng mũm mĩm và tròn trịa như không? Như cái lương thực này. Giờ này chưa có gì là sao? Bỏ một ghế mà. Bàn ghế mà. Em phải mang bàn ghế này kia tới chứ. Rồi nha, đẹp ha. Rồi hai con xí đẹp lên. Cái này. Có gì các cô các gì cứ chỉ dẫn. Dạ mình cũng hai con cầm đi rồi bán mà thôi rồi để lên nha. Bánh phu thê. Ngoài Bắc tôi gọi là bánh su xê. Còn Nam này là phu thê. Thì hôm nay là cũng là bánh cưới. Rồi bỏ cái nhọn xuống, bỏ cái nhọn nhọn xuống đi cầm. Nè, bóc đi, bóc cái nữa. Rồi cái nữa bỏ giữa. Rồi, hai đứa là bàn thờ, được kính nhớ tổ tiên nha. Hôm nay chúng ta vui. Theo cái truyền thống của dân tộc Hoa, thì hôm nay là ngày cưới. Cái bánh hỷ thì hôm nay cũng là cái tình yêu thương của mọi người cho đôi trẻ thì mong rằng cái hỷ nó sẽ suốt đời vui hỷ sung sướng suốt đời. Chở che và thương yêu.
trao em chiếc nhẫn xinh thương và yêu quý nhất đời mình. Hạnh phúc em ngỡ như vỡ òa, nguyện trọn đời sẽ luôn bên anh. Em sẽ luôn nắm tay anh đi hết quãng đường còn lại, và chúng ta sẽ cùng nhau tận hưởng những điều tươi đẹp nhất. Em yêu chồng. Xin hứa là sẽ ở cạnh em đến hơi thở cuối cùng. Nhìn kim tôi nhận số bông tai, một số tiền nạp tài để chăm chút cho đôi trẻ. Xin mọi người cùng cho một tràng vỗ tay và vui vẻ để chấp nhận. Giờ đây đầu tiên chúng tôi xin anh nằm mơ trông thấy em váy hoa thật xinh, anh đứng bên cạnh em nhạc sập sinh đám cưới đôi mình lên đến thiệt cái tình là dịp cái mình nhanh chân anh chạy sang nhà em xin thưa hai bác con muốn đón em về làm dâu mà con tia má cho anh gước em về rồi hai bên không già chẳng cần cao xa chỉ cần đôi ta hết lòng chăm lo mầm rồi ăn yêu em không lăng nhăng em ơi anh nói nghe nè anh thương em dữ dằn thay bối phá ngay liền
những sính lễ cũng như gia đình đã trao và những nhận cầm kiềm gì đó, rồi những điện kim những vật này đã trao ban. Tôi trong cái tình yêu thương cũng là lời cảm ơn. Con quay con ôm mẹ, hôn mẹ. Tập. Lâu lâu một chút. Lâu lâu. Như chú rể, con quá ôm mẹ con á. Cảm ơn. Không, vậy con gái ôm mẹ trước, cảm ơn mẹ. Cho mình cái hình hài lớn thế này. Cho mẹ. Rồi chú rể, cầm bông cho chú rể đi. Rồi con ôm mẹ. Tạ ơn. Rồi con ôm mẹ. Lâu quá không ôm mẹ phải không? Xin mọi người cho một tràng vỗ tay. Tôi cũng là hai mẹ đã lập tài trong vấn đề phong tục của đám cưới. Biết là người Hoa hay là người Việt như thế nào, nhưng mà đây là cái tấm lòng, cái sự chia sẻ của gia đình trong ngày vui của đôi trẻ. Mong rằng mọi nhà gái vui lòng nhận cho. Cũng chuẩn bị là 50 triệu. Đấy, bây giờ thì thống nhất là trong cái hộp đựng này nó có 50 triệu. Thì đây là tấm lòng của mẹ, của gia đình. Để bây giờ thì chị trao cho chị dâu, chị Xui, chị Xui bên kia. Cảm ơn chị Xui. Má má cũng cho hai con để xe mặt qua đây em ơi, làm một chứng em ơi. Rồi, hát đi nha. Hát đi luôn. Nước. Sợ rượu. Rượu đấy. Rượu cưới mà không có giảm. Thế mà năm mới thôi. Mẹ hết mình luôn. Mẹ hết mình luôn. Chúc cho nó hồng với má. Con mời bà đi. Hai con. Ông bà cũng hạnh thật chúc hai con được thật nhiều hạnh phúc. Cảm ơn ông. Cảm ơn bà. Rót tiếp ra, rót nhấp cho châm châm vô, châm châm cho chú rể châm rượu. Cảm ơn con. Rồi, chúc hai con hạnh phúc. Hai cháu hạnh phúc. Trời ơi, tuyệt vời. Dạ cha phải mạnh mẽ. Trời đất ơi. Ơi ơi rụt. Chăm chăm nha. Xin đi bà. Ê tụi Hiên cho tao ngồi cho tụi Hiên. Tôi chạy bàn, tôi chạy không, không có chạy đấy hết. Còn xe kim nữa. Hồ. Hát môi. Đúng rồi, mà cho cái. Nhưng mà ok nó nhỏ chứ đâu nó. Ok đúng rồi. Ok đúng rồi. Đưa để mà. Nhập cho học. Thì anh em đã chịu cái tờ bồn cơ rồi chứ sẽ qua uống cái đi chứ sẽ được dùng ta sắp cho à tôi ai còn coi lại quá như này là anh bỏ dân vô xô vậy đang họ sợ tôi là con chó thì bà đỡ khách. Là cái nào mình ráng cố gắng để nặng kệ sáng cộng lên.
xem hẳn có mối về phía mình luôn cô, kéo hẳn có mối về phía mình luôn. Làm sao đó thầy ạ? Thay cái đá về mình nhận được rồi, qua thật là sáng hỏi hẳn ăn cá nó bỏ cái cá rồi. Mình chắc lắm có bỏ ăn rồi nè, thả lón có bỏ ăn nè, xíu sọ, xíu cái gì? Ăn nước má thôi. Ta bộ cánh cũng hồ âm nhạc. Ta bộ cánh cũng hồ âm nhạc. Đặt tay lên bông đó con, đặt tay lên bông đó. Đấy, bông cao lên. Cao lên, cao cái tay lên, đó. Mắt kiến như em đèo nữa. Rồi, chọn thiệt kiên được không? Dạ, được không? Thay thay tiếp chọn ra. chắc rồi để tay lên bông đi cũng một chiếc chắc giả xài làm chiếc hộp giả xài chiếc chắc giả xài ủ á đến lát cho nó tệ lại với nhau tay tay kia chứ ở đây cho gãi lắm cảm ơn má gọi má cho con út má ơi mẹ con nghĩ quý rồi đây con út nha rồi tới em với anh hai lên mong Khang hãy yêu thương và chăm sóc Nhân tới suốt cuộc đời. Mời thầy. Bảy cháu non. Ôm anh cái đi. Ôm Hiên cái đi. Nói nhỏ nên là có món quà nhỏ nên là tặng cho chị ba nhân ngày cưới. Chúc hai anh chị trên năm hạnh phúc. Hai ba cười lên nào. Rồi, hai ba thả tim cái nào. Tất cả mọi nghi thức đã xong. Giờ này chúng tôi ly rượu này là ly rượu xin được làm lễ cứu và cũng là lễ được rước cháu dâu về nhà. Cũng xin được kính mời quý họ nhà gái cùng song hành với chúng tôi để đưa cháu về nhà, cho biết nhà và sau đó là xin mời quý họ nhà gái cùng dùng bữa cơm thân mật với gia đình. Đây là ly rượu xin làm lễ cứu, xin mời anh. Chăm nha. Không sao xỉn có bả đỡ mà. Đã xỉn nữa à. Rồi. Anh phải lo tính sao cho đành.
sao cho đành. Anh ơi nắng mưa dài dâu về nhà xin má đúng con dâu. Em thương với ưng mình anh thôi cho đến khi ta bạc mái đầu. Mong sao tâm thân sẽ trao về người trân quý trái tim em son vàng. Nắm lấy níu tay dắt em dù qua mấy sông hay đèo núi cao. Anh ơi nắng mưa dài dâu về nhà. Trai và cái niềm vui của gia đình hôm nay là thời tiết rất là đẹp, rất hạnh phúc. Và kính thưa quý hai họ, niềm vui của chúng ta hôm nay là cũng chắc chiêu sức khỏe rồi thời gian để mà lo cho các con. Thì kinh nghiệm của tôi như thế này, cái hạnh phúc của chúng ta làm cho mọi người chung quanh chúng ta hạnh phúc, chúng ta sẽ hạnh phúc. Thì hôm nay mẹ có một nàng dâu, rồi mẹ con có một chú rể. Thì bây giờ chúng ta không còn là rể là dâu nữa, mà chúng ta là con. Mà con thì giờ cái nó không phải là khó, nhưng mà tại chúng ta chưa thực hiện hay là như thế nào thôi. Con là chỉ có sự yêu thương, kính trọng, hiếu thảo ông bà cha mẹ cô chú dì của hai họ. Chúng ta yêu thương như cha mẹ ruột, như ông bà ruột, như dòng họ của chúng ta, để chúng ta trân trọng tình yêu thương đó, mà hạnh phúc của chúng con được bền hay không là do chúng con. Khi yêu thương là chúng ta phải trân trọng nhau, quý trọng nhau và tôn trọng nhau, cũng như tất cả là phải giữ gìn cho nhau. Cuộc đời ngày hôm nay, xã hội ngày hôm nay rất nhiều những chông gai, rất nhiều cám dỗ. Để chúng ta mất đi cái niềm tin yêu của gia đình. Thì hôm nay bác chỉ có đôi lời để chia sẻ, cũng như ý nguyện của mẹ, cũng như ông của bà muốn chia sẻ với con như thế đó thôi. Hạnh phúc của các con là hạnh phúc của mọi người. Nếu các con làm cho mọi người hạnh phúc thì chúng ta hạnh phúc. Còn cô dâu thế này, chúng tôi bên này là người Bắc, dân năm tư, là đi vô đây trước hồi xưa hồi sữa đó. Nhưng mà người Bắc đó thì rất là dễ thương thôi. Người Bắc chỉ xin các con sự hiếu thảo, sự vâng lời. Đó là con là phải có sự yêu thương, kính trọng và vâng lời. Đi thưa về trình, con có công việc, mẹ ơi cho con đi chút xíu. Đi về mẹ ơi con về rồi. Như thế thì rất là đơn giản thôi, làm dâu là khó hay là gì đó, mà khó không là do chúng ta. Thì xin chúc cho hai con hạnh phúc, cũng như hai họ chúng ta từ hôm nay là một. Có gì chúng ta cùng chia sẻ và dạy dỗ con cháu của chúng ta. Nó còn vậy chứ nhanh nhẹn
kỹ thuật số hay là ghê gớm lắm, nhưng mà nói về với chân lý sống và đạo đức sống và cách kỹ năng sống thì như là cũng đáng cố gắng. Dạ. Ly rượu này là chúng tôi xin được mời bác cũng như trân trọng cảm ơn rất nhiều. Xin các bác gửi và lời về cho mẹ rằng chúng tôi rất yêu mẹ. Hôm nay gia đình chúng con có một người con dâu, và niềm hạnh phúc của đôi chúng con, chúng con luôn ghi nhớ có ông, có bà, có cha, có mẹ, mẹ có chúng con. Nén hương này chúng con xin dâng lên kính nhớ những công ơn và tiền nhân ông bà như cha mẹ đã tạo cho chúng con tình hài ngày hôm nay. Và nén hương này chúng con xin ghi nhớ và yêu thương cũng như lý thảo để chúng con yêu thương và tôn trọng nhau suốt cuộc đời mình. Xong thì một lần nữa chúng tôi xin đại diện của gia đình cảm ơn họ và gái rất nhiều. Xin chúc mọi người mạnh khỏe nè, hạnh phúc trong cuộc sống chúng ta được nhiều thành công. Xin cảm ơn mọi người. Cũng như con xin cảm ơn ông bà cũng như các bác cũng chắc chiêu thời giờ để đến tham dự với lễ cưới của con, thay mặt của mẹ như các cháu một lời cảm ơn. Xin chúc ông bà sức khỏe, hạnh phúc và sống với con cháu khoảng 5-30 năm nữa. Với niềm vui và chia sẻ, các bác cũng hạnh phúc và gia đình mọi người hạnh phúc cũng như sức khỏe và chân mang cho. Xin cảm ơn rất nhiều. Để xong rồi xin mời mọi người dùng nước ạ. À. Hai cháu cùng nhau. Chúc hai cháu luôn luôn. Đeo luôn. Đeo luôn hả? Đeo luôn hả? Đeo luôn hả? Xin mời bác Nhung. Gái của chú. Chúc tụi con trăm năm hạnh phúc. Đi nhà nhau trọn đời. Dạ, cảm ơn mấy người. Mời chị Liên. Rồi xem mặt ra luôn chị ơi, xem mặt ra ngoài luôn chị ơi. Xem mặt ra đứng xếp. Chị Liên đi lên ngoài, chụp hình cho coi. Rồi. Ok. Mời chị Đài. Chị Đài con. Dạ, cô chị Đài. Dạ. Chúc hai con lúc nào cũng hạnh phúc nha ông. Dạ. Rộn ràng đầy rượu mừng, trên mâm đầy cao xanh,
bên trái là ông Mai, đàn trai cười vui rước dâu. Kia kia còn thêm vui, xinh xinh là cô dâu. Tân lang ngóng chờ, tân hương lén nhìn rước dâu làng tôi. Này dòng xi men, mẹ tôi rước dâu. Và cặp bông tai, hạnh phúc trọn đời. Ngày nào du huy, ngày mai bế con. Một thằng lon con, tô thắm gia đình. Em sẽ đến trong em để bonus thêm đôi mắt.
khi đến đây em lại làm điều ác, đó là bóp nát con tim anh ngay từ lần đầu tiên gặp mặt thay vì làm điều khác. Việc ngơ ngác trước vài cô gái lạ từ khi em xuất hiện thì anh đã say no. Vì em đã khiến tâm tư này sơ sát, suy nghĩ luôn mang mát về em ở trong đầu. Anh không dám hứa là sẽ yêu em suốt đời không thay đổi, cũng chẳng dám hứa tình cảm ngọt ngào không lúc nào phai phôi. Sẽ không thể non hẹn biển, hứa hẹn mai sau em ơi, chỉ hứa ngày nào còn nhau là yêu hết lòng ngày đó thôi em ơi. Xanh trời cao đầy rộng lớn.
mang giày cao gót không cần phân son cầu kỳ mà khiến anh nằm mơ em đêm ngày bên cạnh em bình yên quá anh chỉ muốn say mãi trong làn tóc thơm dịu dàng hay là anh gặp ba má xin được rước em về nhà để giữ em của riêng anh cả đời đợi chờ anh đã lâu biết không em muốn bên người chẳng tìm đâu ra một người như thế môi cười xinh như hoa đáng yêu thật thà em đêm thương nhau qua bao nắng mưa một đời nâng niu một đời đưa đón khi bình minh ôm em ngủ say trong lòng đến khi già nua vẫn say đắm em thôi nước mang nụ cười em về cất ở trong nhà áo kia rất chỉ sần vai có một người giúp anh chuyện may vá dù anh không đẹp vẫn có người gọi anh là soái ca lòng cùng làm điên rồi hai đứa nhìn nhau cười khà khà anh đùa ấy anh xin thề là anh đang nghiêm túc muốn được vì em cả đời cố gắng mà không chịu khuất phục sẽ luôn là người đàn ông bên em khi vui hay khi em cáu đời đi về đâu cũng được miễn là hai đứa đi cùng nhau em đồng ý em nhá mà anh qua thư chuyện với mẹ cha bạn bè cô bác hay bên dắt tay hai đứa về chung một nhà trời nắng hay trời mưa giữa trưa hay trời sập tối trái tim này một lòng một dạ sẽ mãi chỉ hướng về em thôi anh tặng anh cả thế giới anh lại nói anh chẳng mong gì chỉ muốn một phút hóa sâu sân nhà hãy tặng em đời anh nhé đêm ngày luôn sáng sóng luôn chiều lắng nghe mọi điều hay là anh gặp ba má coi rằng lỡ từng quá em rồi vì nhớ nhung mây ngàn răng răng trên núi cao cuộc đời cho em thật nhiều may mắn khi chạm môi anh em ngỡ như thiên đàng đến khi già nua vẫn hôn mãi anh thôi đến khi già nua vẫn
say đắm em thôi. Chan biết bao âm thanh yêu thương rộn vang, ngày vui bước đi thanh thang, mùa yêu đã về ngập tràn. Em nghe con tim em đập nhanh từ khi có anh, mong manh trong em phút giây hạnh phúc ghé qua nơi đây, tình yêu đã về sâu xưa. Này anh hát câu yên bình. Mùa xuân hoa nở lung linh đồng sinh, cây đàn trên tay anh đấy, anh đang lên tình ca mới viết tặng em tình yêu nhỏ bé là la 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 la. Yêu một ai là khi từ trong nghĩ suy là bao để mong đời em đã vui hơn xưa vì ta đã gần bên nhau. Love me, love me, aha, kiss me, kiss me, love me, love me, aha, kiss me, kiss me. Thân cô biết đang đi la cà, anh thì đang ngồi ăn cơm gà, em thì đang tung tăng hát ca. Thân cô biết bắn mũi tên cái đùng, anh nghe hai tay lùng bùng, nghi là trúng thiên sát ái tình mà thiệt trúng tùm lum. Nhà anh không có dầu, anh đi xe lèo tèo, em không chở anh bèo, vậy thì ngồi lên xe anh đèo. Đi trên đường băng qua phố phường nhiều vấn vương, đi qua một mùa dài yêu thương. Này anh hát câu yên bình. Mùa xuân hoa nở lung linh đồng sinh, cầm cây đàn trên tay anh đấy, anh đang lên tình ca mới viết tặng em tình yêu nhỏ bé là la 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 la. Yêu một ai là khi từ trong nghĩ suy là bao để mong đời em đã vui hơn xưa vì ta đã gần bên nhau. Cây đàn trên tay anh đấy, anh đã lên tình ca mới viết tặng em tình yêu nhỏ bé la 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 la. Yêu một ai là khi từ trong nghĩ sẽ là bao đêm mong đời em đã vui hơn xưa vì ta đã gần bên nhau. Cầm cây đàn trên tay anh đấy, anh đã lên tình ca mới viết đây tặng em tình yêu nhỏ bé la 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 la. Love you, aha, kiss you, kiss you. Love you, aha, kiss you, love you, aha, kiss you, love you. Mắt em long lanh
cặp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an đôi bàn tay siết chặt, hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng cho ngày vui nhớ. Phút giây mong chờ ngày hôm nay lòng bỗng thấy xôn xao, ngày hôm nay ngày vui nhất trong cuộc đời, ngày em sẽ là một nửa của anh. Tiếng chuông ngân lên giờ thiêng liêng đến rồi, mắt em long lanh giọt nước mắt khẽ rơi, niềm hạnh phúc hòa theo nước mắt em rơi, nụ hôn ấm nồng đặt lên khóe môi. Ngày vui nhất đời ai, ngày vui nhất đời em, trong chiếc thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an đôi bàn tay xinh hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng cho ngày.
tràng pháo tay thật lớn dành cho vũ đoàn của quý vị. Và giờ đây xin mời tất cả quý vị sẽ cùng hướng mắt về phía sân khấu và dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt chào đón sự xuất hiện của chú rể Chí Khang. Và một lần nữa xin mời tất cả quý vị sẽ cùng hướng mắt về phía cổng chính của sảnh tiệc và dành một tràng pháo tay thật lớn hơn nữa chào đón sự xuất hiện của cô dâu Quế Như cùng anh trai của mình. Một tràng pháo tay thật nồng nhiệt chúc mừng hạnh phúc từ quý vị. Xin được gửi đến tất cả quý vị lời kính chúc sức khỏe và một buổi tối thật an lành. Và giờ đây trước sự chứng kiến của tất cả quý vị, cô dâu và chú rể sẽ cùng cắt bánh và rót cát để đánh dấu cột mốc quan trọng trong ngày buổi hôm nay. Xin mời anh chị sẽ cùng tiến. Good to be true, can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last, love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true, can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stare, there's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak, but if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true, can't take my eyes off of you. I need you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely nights. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't let me down, I pray. Oh, pretty baby, now that I found you, stay and let me. Ngày hôm nay chỉ thật sự có ý nghĩa và vô cùng thiêng liêng khi có sự chứng kiến và dìu dắt của ông bà, cha mẹ. Trong tinh thần đó, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu đại diện hai bên gia đình. Về phía họ nhà trai xin được hân hạnh giới thiệu đến tất cả quý vị sự hiện diện của bà Đỗ Thị Kim Anh và ông Đỗ Vương Long là mẹ và bác của chú rể. Về phía đại diện họ nhà gái xin được trân trọng giới thiệu sự hiện diện của bà Quách Thị Hỏng và anh Trần Kim Nguyên là mẹ và anh của cô dâu. Một tràng pháo tay thật lớn chào đón đại diện hai bên gia đình của chúng tôi, thưa quý vị. Và cho sân khấu ngay lúc này đây cho phép đại diện hai bên gia đình cùng cô dâu và chú rể sẽ được gửi đến tất cả quý vị lời chào mừng trân trọng nhất. Trong những phút hân hoan và trọng đại này, chúng tôi xin được trân trọng kính mời ông Phạm Hồng Hà là bác của chú rể sẽ tiến về phía sân khấu và thay mặt hai bên gia đình có đôi lời tri ân muốn gửi đến tất cả quý vị đã có mặt trong buổi tối ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời. Chia sẻ niềm vui với gia đình.
và hai cháu. Chúng tôi xin được cảm ơn bên họ nhà trai, có ông bà, cô chú dì bác cũng đến hiện diện và chia vui với các cháu. Và riêng với mẹ cô dâu và chú rể, mẹ của chú rể xin được gửi lời cảm ơn đến quý thầy cô giáo cũng hiện diện ở đây chia sẻ niềm vui với mẹ của chú rể. Và cũng xin cảm ơn quý bạn của mẹ chú rể cũng đến hiện diện chia sẻ với niềm vui gia đình. Và chúng tôi xin chân thành cảm ơn rất nhiều họ nhà gái, có những ông bà cô bác từ mãi Sóc Trăng đến Cần Thơ cùng rất nhiều thời giờ đến và chia vui với gia đình. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn rất nhiều. Và chúng tôi cũng xin được cảm ơn quý bạn bè, thân bằng quý tộc tròn xóm của hai họ cũng đến chia vui với gia đình ngày hôm nay. Kính thưa quý hai họ và quý khách, ngày hôm vui hôm nay, sự hiện diện của mọi người đã nói lên tình yêu thương, cái tình mà mọi người vẫn nói là đoàn kết và gắn kết và chia sẻ. Ngày hôm nay đã được thực hiện ở đây rất là ấm cúng, dù rằng thời tiết bị mưa, cũng rất kẹt xe, nhưng tất cả mọi sự đã đi qua. Và một lần nữa, gia đình hãy hỏi chúng tôi xin gửi đến quý quan khách và tất cả mọi người lời chào trân trọng nhất. Trong khi tiếp đó, chắc cũng có những lúc thiếu sót, xin mọi người cũng niềm tình một ba cho. Và xin chúc mọi người một bữa tiệc vui, ngon miệng, cũng như trên đường về, xin lên trên che chở con người thượng lộ bình an. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn. Và tôi xin chân thành cảm ơn những lời chia sẻ của ông vừa rồi. Vâng, và xin mời ông sẽ trở các bạn tiệc để tiếp tục theo dõi chương trình trong buổi tối ngày hôm nay. Và trong những phút rất hân hoan này, xin mời đại diện hai bên gia đình cùng cô dâu và chú rể sẽ cùng nâng ly để chung vui cùng quý vị và khách. Không đủ quý vị, 1, 2, 3. Cô và ngay lúc này đây xin mời đại diện hai bên gia đình sẽ dời bước đến trung tâm của sân khấu và bạn ly để kết chặt tình không gian. Và như đây xin mời đại diện hai bên gia đình cùng cô dâu và chú rể sẽ cùng trở về bàn tiệc để chia sẻ quý vị con khách để tôn trọng quý vị.
Trời đưa nắng mây hồng theo
mây xanh hôm nay xuống trời. Anh hôm nay hơi buồn thấy em tự nhiên thắng thời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây. Thôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay. Đến ngày mùng hai có ai đi nhìn mà em ngờ đâu ánh mắt trâu cá quan nước châu luôn. Mai đi ta sang giàu quá xa to tình cô đau muốn. Sao cứ dài dòng
đừng trách con đò sang sông.
rồi nha. Hết năm nay mà không thấy, tôi mách ba bà mắng anh giờ. Tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đưa ra. Mà đến ta về chung nhà, em sẽ lo trông dâu, nấu những bát cơm chiều chờ anh thế thôi. Trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi là ngày hai lăm ta uống rượu giáo bôi. Mình ở bên nhau cuộc đời vui lắm nha, cuộc dây ta xuyên hai đứa thương tay ra. Anh nói mai này em sẽ nôm cùng anh, hỡi khoan hô khoan em nguyện yêu thật lòng. Mình ở bên nhau đời lại vui biết bao, cuộc dây ta xuyên hai đứa thương quán trời. Em đã đem lòng yêu lấy anh ơi chàng ơi, lỡ mai về xa anh chờ em theo vơi. Cứ như ngày hội bò dê heo quay gà dầm hội, 500 mâm bạn đầy mồi, đồ ăn vừa nóng vừa thổi, xe chở cả hàng đoàn theo anh về em sẽ không còn cực khổ. Nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng, pháo hoa bấm nút là nổ, bóng kiên vàng bạc nặng cổ, người chúc đến hàng ngàn cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ, em hỏa thì thổ, nhà là phải có ruby bì hổ. Đã hứa sẽ cưới rồi nha, hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba bà mang anh giờ. Tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai à, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đưa ra. Mai đây ta về chung nhà, em sẽ lo trông dâu, nấu những bát cơm chiều chờ anh thế thôi. Trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi là ngày hai lăm ta uống rượu sau. Xin phép gia đình mẹ cha cho đứa em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu.
mùa bia chơi lánh kinh thánh mười ngày có cục cưng nôi tân mặn nồng yêu đậm sâu có đức tơ hồng thì cũng không làm cho ta xa cách nhau em trong gạo anh cắm câu tinh tấn trong đầu nhật quyết đông em về làm dâu đếm bao ngày xuân đi qua xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu hai đứa sau này làm giàu kéo theo đàn trai mừng mâm coi bối ngày ngày hài lòng nàng ơi anh tới anh đón em về cách tình trăm năm nhanh nhẹt sắp sân không khí tăng hôn linh đình ai cũng xì xăm đôi mình nhìn tụi nó tinh bới bên nhậu sáng đêm rượu năm lít bia năm chục lon động phòng ăn ai lo cuốc lo cài kiếm tiền nuôi con hai nhà ta nay thành xuôi thêm thằng cu hay cô công chúa lấy kèn vui lo ăn ăn không là tiêu anh em chi cốt đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu đến bao ngày xuân đi qua xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu hai đứa sau này làm giàu kéo theo đàn trai mừng mâm coi bối ngày ngày hài lòng nàng ơi anh tới anh đón em về cách tình trăm năm yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ đâu yêu em khi còn thơ yêu cho đến khi găng lòng bạc hàng đầu em ơi em đừng lo cày bên em luôn luôn có anh thề một câu khi yêu là cười xuân đi qua xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu hai đứa sau này làm giàu kéo theo đàn trai mừng lắm coi bối ngày ngày hài lắm nàng ơi anh tới anh đón em về cách tình trăm năm trong mai đêm nay sáng tươi.